Chiều cao ấn tượng của các thành viên Hoàng gia Anh Hoàng tử William cao 1m91, vợ là Kate Middleton 1m75, nữ hoàng Elizabeth 1m63 là chiều cao trung bình của phụ nữ Anh. Hầu như tất cả thành viên Hoàng gia Anh đều sở hữu chiều cao ấn tượng. Theo Compare nữ hoàng Elizabeth để nhỉ cao 1m63, đây là chiều cao trung bình của phụ nữ xứ sở sương mù. Hoàng thân Philip Mountbatten, chồng nữ hoàng cao 1m83. Thái tử Charles cao 1m75, thấp hơn 2,5cm so với chiều cao trung bình của đàn ông Anh. Sinh thời công nương Diana cao 1m78, vóc sáng cao là lý do khiến bà không thể trở thành diễn viên múa ba lê như mơ ước thời thơ nhỏ. Camilla, nữ công tước xứ Cornwall, vợ hiện tại của thái tử Charles cao 1m68. Thư hưởng chiều cao từ bố mẹ hoàng tử William cao 1m91 từng trình diễn trên sàn catwalk thời sinh viên, vợ của hoàng tử William là Kate Middleton sở hữu thân hình mảnh mai với chiều cao 1m75. Hoàng tử Harry thấp hơn hoàng tử William đôi chút, anh cao 1m86. Vợ của hoàng tử Harry, nữ diễn viên Meghan Markle, cao 1m71.